Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm kem hoa quả, bổ sung vitamin cho cả nhà vào những ngày hè nóng bức. Nguyên liệu gồm sữa tươi, sữa đặc, nước cốt dừa, bột năng, lạc, cùi dừa nạo sẵn, chuối, bơ, thanh long đỏ và xoài. Bước đầu tiên là thực hiện làm hỗn hợp kem. Trước tiên, bật bếp và bắt nồi lên. Sau đó, đổ sữa tươi vào nồi. Sau đó, cho nước cốt dừa vào. Tiếp nữa là đổ sữa đặc vào nồi. Vặn nhỏ lửa và khuấy đều hỗn hợp trong nồi. Lưu ý là phải khuấy đều tay để tránh sữa bị cháy ở đáy nồi. Đổ một nửa cốc nước lọc vào bát bột năng, khuấy đều. Sau đó, đổ vào nồi hỗn hợp sữa trên bếp. Cho vào thêm một hũ sữa chua. Lưu ý, thi thoảng khuấy đều để bột không bị cháy bén vào nồi. Khi hỗn hợp bột sánh lại, thì tắt bếp rồi để nguội. Trong thời gian chờ hỗn hợp bột nguội, thì ta sơ chế hoa quả. Bây giờ là bước làm kem và trang trí hoa quả. Các bạn có thể sử dụng hộp 500ml hoặc 1000ml để đựng kem. Đầu tiên, xếp một lớp chuối xuống đáy hộp. Sau đó, cho một lớp hỗn hợp kem đã nguội lên trên. Tiếp theo, cho một lớp dừa tươi bào sợi. Rải một chút đậu phộng, hay còn gọi là lạc giang, lên bên trên. Sau đó, cho thêm một lớp hỗn hợp kem nữa. Tiếp theo, trang trí lớp trái cây ở trên cùng.
chút đậu phộng. Vậy là mình đã hoàn thành xong hộp kem hoa quả thập cẩm. Cuối cùng, đậy nắp hộp kem lại và để vào trong ngăn đá tủ lạnh.